Chưa, tắt chưa? Tắt rồi. Nên nói nhá. Xin chào mọi người, hôm nay ở bên mình sẽ hướng dẫn các bạn học cơ bản cái kỹ thuật phun lông mày theo cái kỹ thuật quả lắc nhé. Và mình sẽ hướng dẫn các bạn cái tư thế, từ cái tư thế cầm máy cho đến cái tư thế mà mình sẽ chuyển động máy này. Các bạn cầm máy, ở đây mình đang sử dụng máy Pro nhé. Và cái tư thế cầm máy của mình là em quay ra này. Đó, cái đốt đầu tiên của ngón giữa này, mình tựa cái đầu ghép nhựa của máy vào, sau đó hơi chạm nhẹ ngón trỏ vào và ngón cái của mình chỉ tựa nhẹ vào máy thôi chứ không cặp chặt máy nhé các bạn nhé. Thả lỏng tay ra này, cái phần tay của mình là mình thả lỏng ra chứ không cầm chặt vào. Các bạn cầm chặt như này thì sẽ không thể vẩy máy được, phải thả lỏng tay ra nhé. Và bây giờ thì mình sẽ đi vào cái kỹ thuật quả lắc này. Ngón út của mình luôn luôn để thẳng để làm điểm tì. Điểm tì của mình phải vững và giữ cố định nhé. Các bạn không được di chuyển ngón út, không được cặp ngón út vào. Nếu các bạn cặp ngón út vào mình sẽ không kiểm soát được cái lực xuống dưới da. Lúc nào ngón út cũng phải để thẳng ra này, làm điểm tì. Phần tay của mình thả lỏng, không cặp chặt máy. Và mình sử dụng 3 ngón tay này để giữ máy nhé. Ngón trỏ, ngón cái và ngón giữa. Đó, chống ngón út lên này. Phần mé tay bên này không ngả hết xuống dưới bàn mà hơi nhấc lên khỏi mặt bàn một chút. Đây là cái phần mé tay bên ngoài, mình hơi nhấc khỏi mặt bàn một chút chứ không ngả hết xuống bàn đây này nhé. Hơi úp tay vào phía bên trong và dựng máy vuông góc với bề mặt da. Đó, dựng máy vuông góc với bề mặt da. Và cái kỹ thuật quả lắc ấy, mọi người sẽ hình dung cái máy của mình này. Đây, cái máy của mình này, nó dao động này, giống như cái hình quả lắc đồng hồ. Mọi người thấy không? Nó sẽ dao động giống như hình quả lắc đồng hồ vậy. Và kim của mình sẽ bắt đầu đi từ phía trên cao là phía trên không trung này, sau đó đi chạm xuống dưới da, mình sẽ miết nhẹ ở dưới da, sau đó hất kim lên trên không trung. Tương tự chiều đẩy da cũng như vậy. Đó, và mình phải thực hiện cái động tác này nó hài hòa chứ không được giật, không được gẩy nhá. Cả chiều vào và chiều ra đều phải đều lực như nhau. Đó, bắt đầu từ trên không trung miết kim xuống dưới da rồi lại đi lên trên không trung. Đó. Đấy, những bạn nào mà đang tập cái kỹ thuật quả lắc này thì có thể vào xem cái livestream ở bên mình nhé. Mình đang hướng dẫn cho các bạn học cơ bản. Đó, kỹ thuật quả lắc dùng để trong cái kỹ thuật phun lông mày của mình. Bây giờ mình sẽ đi xuống dưới da này nhé. Mình sẽ đi lần lượt này, từ trái sang phải rồi lại đi từ phải sang trái cho các bạn thấy nhá. Các bạn cứ đi thật chậm này, đi cho đúng cái kỹ thuật đã. Vẩy kim lên cao nhé. Lúc mình mới ấy thì mình cứ tập làm sao cho nó đúng này. Vẩy kim lên cao, đi chậm tay thôi. Đó. Khi mà các bạn đi được đúng cái kỹ thuật rồi thì lúc đấy mình có thể thả lỏng tay hơn, mình miết kim hơn một chút để cho cái lực nó bám, cái mực nó bám xuống dưới da nhanh hơn nhé. Đó, đi sát khít các cái đường kim, sát khít này. Khi mà đi đến cái đường viền này nhá, mọi người cũng phải đi sát và gần như là mình đi đè lên cái đường viền này luôn. Giống như kiểu khi mà mình làm vào lông mày cũng vậy. Sau đó này, mình đã đi được một lượt từ trái sang phải, mình sẽ lại đi lại một lượt nữa từ phải sang trái để đảm bảo các cái đường kim của mình sát khít với nhau. Đi như này mình cũng sẽ tiết kiệm được cái thời gian lau mực hơn. Giống như kiểu lên ở trên da thật cũng vậy. Vừa tiết kiệm thời gian lau mực mà vừa tiết kiệm được cả mực luôn nhé, tiết kiệm được cái công sức của mình nữa. Đó, khi các bạn để cho cái mực của mình nó có thời gian ngấm xuống dưới da thì cái lông mày của mình cũng sẽ đi nó nhanh bám hơn. Và khi mà các bạn vừa mới đi xong các bạn đã lau đi luôn. Mình sẽ đi lần lượt này, từ mép khung trái sang mép khung phải, xong lại đi từ mép khung phải sang mép khung trái. Đi đến cái phần mép khung này, đi đến cái phần đường khung này nhá, thì các bạn có thể đi một chiều kéo vào phía người mình để đè lên cái đường khung này luôn. Thì lên lông mày thật mình cũng làm như thế. Và mình đi một cái đoạn này nó dài khoảng 1 cho đến 1,5 cm. Đó, muốn chuyển sang đoạn tiếp theo này
Các bạn muốn chuyển sang đoạn tiếp theo thì các bạn sẽ gối từ giữa của cái đoạn trước này ra. Mình bắt đầu từ cái điểm giữa của đoạn trước, đặt ngón út vào điểm tì này, bắt đầu vẩy tay. Đó. Kim của mình đi từ trên không trung miết xuống dưới da rồi lại đi lên trên không trung. Nhớ là khi mà kim xuống dưới da thì mình sẽ hơi miết nhẹ thêm một chút lực vào nhé, chứ mình không đi hời hợt quá. Các bạn đi hời hợt quá thì mình sẽ không xuống được dưới da đâu. Ở đoạn trước ấy, mình đi 2 lượt từ trái sang phải rồi lại đi từ phải sang trái ấy, thì ở đoạn sau mình cũng phải đi đúng như vậy. Và nhớ là hai cái đầu đoạn đánh của mình là mình phải vẩy được kim lên, thì khi mà mình nối vào sẽ không bị khúc. Còn nếu như các bạn không vẩy được hất được kim lên ấy, các bạn cứ đi sệt sệt ở dưới bề mặt da thì chắc chắn là khi các bạn nối vào với nhau sẽ rất dễ bị khúc nhá. Lúc đầu khi mà mình mới tập ấy thì cái ngón út của mình sẽ khá là đau ấy, nhưng mà các bạn phải luyện tập thường xuyên, cái ngón út của mình nó sẽ vững hơn và nó sẽ không bị đau nữa. Ra đến đường khung thì mình lại miết một chiều vào cái đường khung ấy để mình đè lên cái đường khung luôn. Sau đó lại tiếp tục quay trở lại này, đi lại lần lượt sát hít các cái đường kim từ phải sang trái nhé. Nhớ này, luôn luôn phải đếm nhịp ở trong đầu, làm sao cho các cái nhịp xuống kim của mình đều nhau, không đi lúc nhanh lúc chậm, lúc nông lúc cạn nhé. Lực xuống da phải đều này. Ngoài ra các bạn có thể cảm nhận bằng cách là mình đặt cái miếng da lên trên tay của mình ấy, xong mình đi vào thì các bạn sẽ cảm nhận được cái nhịp kim nó xuống sẽ rung rung ở trên da ấy. Bây giờ thì mình tập đi làm sao cho nó đúng cái kỹ thuật quả lắc này đã. Lúc tập thì các bạn cứ đi chậm rãi thôi, đừng có vội mà đi nhanh nhé. Khi mà các bạn đi nhanh quá, kim nó chưa kịp xuống ấy thì cái hạt mực của mình nó cũng sẽ nhỏ. Mình đi chậm miết tay hơn thì hạt mực của mình sẽ to hơn. Đó, như vậy là mình đã nối được hai đoạn vào với nhau. Khi mà các bạn chưa lau mực đi ấy, mà nhìn hai đoạn đã nối khít vào với nhau như này rồi thì chắc chắn là khi mà mình lau đi sẽ không bị khúc. Còn khi mà các bạn vừa đi xong chưa lau mực mà đã nhìn rõ các cái hạt mực nó bị bết vào với nhau và nó dính vào với nhau thì chắc chắn là lau đi đã bị khúc rồi nhá. Nên mình sẽ lau đi cái đoạn này. Cái bông sạch. Đó, vậy là mình đã nối được hai đoạn vào với nhau mà nó không bị khúc. Khi mà các bạn lau đi, các bạn kiểm tra thấy cái chỗ nào mà mình đi kim còn thiếu mực thì mình có thể bổ sung vào. Bây giờ mình sẽ đánh vào cái lông mày nhé. Trước khi đi vào lông mày thì mình sẽ đi khung trước. Với kỹ thuật đi khung thì các bạn sẽ phải học cái kỹ thuật đi đường thẳng. Khung lông mày thì mình sẽ phải đi rất là nhẹ nhàng để làm sao cái đường khung của mình nét mặn và mờ thôi, chứ không cố để đi khung thật đậm nhá. Đây phần đuôi này, các bạn phải hơi đẩy ra một chút để cái phần đuôi của mình nó bay vút này. Sau đó mình kéo vào. Phần đường khung dưới thì luôn luôn sắc nét hơn đường khung trên. Và một cái lưu ý là khi đi khung thì các bạn có thể cho cái máy của mình giảm cái độ rung xuống nhé. Máy chậm lại thì mình sẽ đi khung dễ hơn. Phải xoay cái vị trí da đi để làm sao cái đường thẳng này khi mình đi nó sẽ đi vào hướng từ ngoài vào chính giữa người mình thì sẽ kéo vào dễ nhất. Còn nếu mà các bạn cứ để nghiêng ra ấy, thì sẽ đi khó hơn. Cái da trắng này nó rất dễ ăn mực, cho nên các bạn không cần phải đi ghì kim quá đâu, chỉ cần đi nhẹ thôi là cái hạt mực nó đã ăn xuống dưới da rồi. Phần đầu lông mày này thì mình chỉ cần phẩy nhẹ thôi, các bạn có thể chấm, dùng kim mình chấm các cái chấm nhỏ cũng được, hoặc không mình sẽ phẩy nhẹ giống như kiểu là mình đang đánh hạt ấy, mình gẩy nhẹ ra như này thôi để cái phần đầu của mình nó được nhẹ nhàng. Tiếp tục với đường khung trên tương tự nhé, các bạn phải xoay ra này để cho cái chiều đi đường thẳng là kéo vào chính giữa người mình nhé. Phần đuôi luôn luôn đá nhẹ một chút.
Thế này thì là các bạn phải học cái kỹ thuật đi đường thẳng. Mình sẽ đi vừa miết. Phần đuôi thì bao giờ cũng phải thật sắc nét nhé. Phần đỉnh này thường là khó này, cho nên là các bạn sẽ đi phần đỉnh nó đi đoạn ngắn hơn, chậm hơn nhé. Đó. Rồi phần này khung trên này, đặc biệt khung trên từ phần đỉnh về phần đầu nó sẽ phải nhạt hơn cả khung dưới nữa. Cho nên là mình sẽ đi thật nhẹ ở cái phần khung trên này. Vậy thật nhẹ thôi. Khung trên thì mình luôn để kết thúc sớm hơn khung dưới, thụt vào so với khung dưới khoảng 2 mm để phần đầu lông mày được mở vát thì nhìn sẽ thoáng hơn và đẹp hơn. Nó đi rất nhẹ mà nó đã bám mực rồi mọi người nhé, không cần phải đi cái đường khung quá nét quá đậm đâu. Sau khi mà đi khung xong ấy thì mình sẽ tiến hành phun vào bên trong lông mày. Ở lượt đầu tiên ấy mình sẽ phun kín khít như là khi mà mình đánh ở bên ngoài này, và các bạn sẽ đẩy cái tốc độ máy tăng lên để máy chạy nhanh hơn. Mình sẽ đi từ đuôi về nhá. Phần đuôi là cái phần nhỏ nhất, là nhọn, cho nên là mình sẽ đi một chiều kéo vào và đi chậm thôi nhá. Đi thật chậm này. Luôn luôn xoay cái vị trí tay hay là xoay ra để cái chiều kéo kim là chiều kéo từ phía ngoài thẳng vào phía người mình này. Đó, cứ đi ra đến sát đường khung là các bạn lại phải đi một chiều, đè lên cái đường khung. Rồi, xong lại đi vào trong này thì mình lại đi hai chiều nhé. Đi chậm rãi thôi. Các bạn mới học thì không được vội vàng đánh nhanh nhé. Mình cứ làm từ từ, làm sao cái hạt mực của mình xuống đều và tròn nhé. Đi nhanh quá là hạt sẽ bị dẹt đấy. Đây, đi đến khung trên lại tiếp tục này, miết một chiều vào cái đường khung trên của mình. Đó, xong đi vào bên trong lại đi hai chiều. Khi gối đoạn này, nhớ gối lại từ giữa của đoạn trước ra để cái khi mà mình nối các đoạn vào với nhau không bị khúc. Khi mình chưa kiểm soát được lực tay ấy, thì mình phải đếm nhịp ở trong đầu nhé. Các bạn cứ đếm nhịp 1, 2, 1, 2 này, để mình đưa tay theo cái nhịp đếm của mình. Nào, ra đến sát khung này, chỗ này ra đến cái phần eo này mình cũng lại ôm một chiều và mình sẽ đi cái đoạn ngắn hơn. Ôm một chiều ôm vào khung trước nhé. Sau đó đánh vào bên trong thì mình mới đánh được hai chiều. Đừng vội đánh vào khung lông mày khi mà các bạn chưa làm đúng kỹ thuật ở bên ngoài nhé. Mình cứ kẻ các cái đoạn thẳng ra như vừa lúc đầu video mình có nói ấy. Các bạn cứ kẻ đoạn thẳng ra như thế và các bạn tập. Khi nào mình đi đúng kỹ thuật rồi mình mới đánh vào trong khuôn dáng lông mày nhé. Phần từ eo lông mày này về đến đầu lông mày thì cái khoảng cách của nó đã rộng hơn rồi, và mình có thể thoải mái đi hai chiều và đi dài tay ra hơn một chút. Đây, đến cái phần đỉnh lông mày thường là cái chỗ mà các bạn thấy khó nhất nhá. Thì cái chỗ này các bạn đi một chiều giúp mình. Đi một chiều ôm theo cái đường khung này. Đi một chiều đoạn ngắn hơn này. Ôm đè cả lên khung luôn. Đó. Phần đỉnh của lông mày càng cong thì càng khó, cho nên là mình phải đi chậm.
Đi chậm và đi một chiều thôi, đi vào bên trong thì lại đi hai chiều như bình thường. Đó, mình đi lần lượt từ mép khung trên xuống mép khung dưới, xong rồi lại đi từ mép khung dưới lên mép khung trên, các cái đường kim lần lượt sát khít nhau nhé. Chú ý nhớ vẩy kim lên cao đấy.